lũ đụt này, lũ đụt bạt xôm bá khoang nha. Mọi người vắt cá. Nay mưa có 2 tiếng thôi mà đủ to. Nhiều nhà bị ao vỡ đập cá đi hết. Ao của mình cũng ở đoạn trên kia mà nước ngập hết rồi. Rồi di chuyển lên trên thì đây ngập hết rồi. Đằng trong kia là bản mình nhé, mà mình ở trong kia. Đứng xem này có con cá nào không? Trận đấu lịch sử luôn. Mấy chục năm rồi mới đấu to thế này. Ao mình thì ngập hết rồi. Tranh nhau bắt cá, cá to tranh nhau.
to. Ở đây lại ạ. Bye.